Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục làm một cái bánh mùa dịch không cần máy đánh trứng và lò nướng. Chiếc bánh của ngày hôm nay thì sẽ là bánh cuộn kem tươi và sữa gạo. Hôm trước thì mình uống cái sữa gạo Hàn Quốc ấy, mình thấy ngon quá, xong rồi mình nghĩ sao không tự làm một cái sữa gạo xong rồi làm thành một cái kem thì nó sẽ ngon như thế nào nhỉ? Mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần sữa gạo trước. Để mà cho phần sữa gạo thì hôm nay mình sẽ cần dùng hai loại gạo là gạo nếp và gạo tẻ. Nếu như mọi người không có thì mọi người có thể dùng một loại cũng được. Mình sẽ cho hai phần gạo vừa rồi vô một cái âu và sau đó thì sẽ vo qua cái phần gạo này một lần để mà loại bỏ những cái bụi bẩn. Hôm trước khi mà mình đang làm thế này thì mẹ mình cũng ngó qua, xong mẹ mình cũng bảo là thực chất ấy là gạo này không cần rửa cũng được, thì khi mà chúng ta rang ấy thì nó sẽ nhanh vàng hơn. Thế nên mọi người cứ tùy hứng nha, mọi người có thể rửa cũng được mà không rửa cũng không sao đâu, miễn là gạo của mọi người sạch là được. Sau đó thì mình sẽ liên tục đảo cái phần gạo này cho đến khi nó bắt đầu khô lại. Lưu ý là chúng ta sẽ chỉ đảo phần gạo này ở nhiệt độ lửa trung bình thôi nha, đừng có để lửa to quá, không thì gạo của chúng ta sẽ bị cháy rất là nhanh mà chúng ta không kiểm soát đâu. Đôi khi nó lửa to quá còn làm cho gạo nó bị nở bung ra như kiểu bỏng. Bởi vì hôm nay thì chúng ta đang làm sữa gạo, thế nên mọi người không cần phải rang gạo quá là vàng đâu, chỉ cần rang cho đến khi nào mà thấy các hạt nó bắt đầu chuyển màu như thế này là có thể bắc ra khỏi bếp được rồi. Còn nếu như gạo mà nó vàng quá thì có khả năng là tí nữa khi mà chúng ta ngâm với cả nước và sữa ấy thì nó sẽ chuyển sang một cái màu nó hơi đục đục chứ nó không được trắng tinh quá mức ấy. Tiếp theo thì mình sẽ đổ vô cái chảo chứa gạo phần nước sôi cũng như là phần sữa tươi. Sau đó mình sẽ khuấy một lần và để cho hỗn hợp này nghỉ ở nhiệt độ phòng trong vòng khoảng 20 phút cho phần sữa này nó ngấm được hết tất cả vị gạo. Sau 20 phút thì mình sẽ tiếp tục bắc cái hỗn hợp này lên trên bếp và sau đó thì đun cho đến khi sữa bắt đầu bốc khói. Mọi người lưu ý bởi vì trong thành phẩm thì có sữa ấy, thế nên chúng ta sẽ không được đun sôi cái hỗn hợp này đâu nha. Bởi vì sữa khi mà đun sôi thì nó sẽ có chuyển biến một số chất gì sau nó tạo ra cái màng ấy thì nó sẽ không được tốt cho sức khỏe lắm đâu. Mình sẽ dây qua cái phần sữa này một lần để mà lọc hết được cái phần gạo này. Phần gạo này thì mọi người có thể phơi khô xong đó thì tái sử dụng làm cơm rang chẳng hạn, cũng ngon lắm á. Đằng nào thì cũng đã mất công làm rồi, sao không lấy ra một cốc cho thêm một chút đường vào thưởng thức nhỉ? Vị nó giống sữa gạo Hàn Quốc cực luôn á, cái mùi gạo rang ấy thơm khủng khiếp ạ. Trong bước tiếp theo thì chúng ta sẽ làm phần kem custard vị sữa gạo. Đầu tiên trong một cái nồi chúng ta sẽ đổ phần sữa gạo cũng như là phần kem tươi vô. Đây thì chắc là tầm khoảng video thứ 3 mình làm cái công thức custard này rồi, thế nên chắc là mọi người cũng bắt đầu quen thuộc với cả quy trình rồi nhỉ. Chúng ta sẽ cần phải đa nhiệm hơn một chút, kiểu vừa đun cái nồi này ở lửa thấp mà chúng ta sẽ vừa phải khuấy cái phần trứng này. Cái lý do mà chúng ta đồng thời vừa phải đun sữa vừa phải đánh trứng như thế này là bởi vì khi mà chúng ta cho đường vào trứng như thế này thì nếu như chúng ta để cho cái hỗn hợp này nó nghỉ một thời gian ấy thì phần đường nó sẽ bắt đầu hút cái phần trứng và làm cho cái trứng của chúng ta nó bị lợn cợn cũng như là bị khô hơn, thì cái hỗn hợp của chúng ta sẽ bị ảnh hưởng đến độ mịn ấy. Phần sữa thì chúng ta sẽ cần phải đun cho đến khi nó bắt đầu bốc khói, không cần phải sôi đâu cơ mà nó phải bốc khói và nó phải ấm tầm khoảng 70 độ C nha. Thì chúng ta sẽ cho 1/4 phần sữa vô và sau đó thì khuấy đều như thế này. Sau khi mà khuấy đều xong thì mọi người sẽ bắt đầu vừa đổ lại vô cái hỗn hợp sữa ban đầu. Nhớ là phải vừa khuấy vừa đổ nha. Bởi vì nếu chẳng may chúng ta không khuấy ấy, thì khi mà chúng ta đổ vô thì phần trứng có thể tiếp xúc với một cái nhiệt độ rất là cao và nó chín. Sau khi đổ trứng vô thì chúng ta sẽ tiếp tục khuấy cho đến khi cái hỗn hợp này nó bắt đầu đặc lại và xuất hiện những cái bong bóng như thế này này là hỗn hợp của chúng ta đã được rồi đó. Khi mà hỗn hợp vẫn còn nóng thì mình sẽ cho phần bơ này vô. Cái lý do mình cho phần bơ ở bước này là nó sẽ giúp cho cái phần custard của chúng ta nó có thêm được một độ bóng cũng như là độ mượt mà bơ mang lại. Cuối cùng thì chúng ta sẽ cần cho một lớp màng thực phẩm sát với cả phần kem để mà cho phần kem này không tạo màng, và chúng ta sẽ cho nó nghỉ trong tủ mát cho đến khi chúng ta làm xong phần bánh cuộn này. Công thức bánh cuộn không cần lò này thì mình đã giới thiệu một lần trên kênh của mình rồi. Hồi đó thì mình còn làm ở bên Nhật, bây giờ thì mình đã về Việt Nam rồi. Đầu tiên chúng ta cần tách lòng đỏ với lòng trắng trứng ra. Trong cái âu lòng đỏ thì chúng ta sẽ cho dầu ăn, sữa tươi và khuấy đều cho đến khi chúng ta có được một hỗn hợp hòa quyện. Tiếp theo thì mình sẽ lần lượt xay phần bột mì số 8 vô. Nếu như mọi người vẫn còn thắc mắc về bột mì, kiểu như bột mì số 8 có thể thay thế được bằng bột mì đa dụng không, và nguyên nhân tại sao bước này thì chúng ta không được trộn quá nhiều mà chỉ trộn cho đến khi phần bột trắng đã hết thôi, thì mọi người có thể hoàn toàn tìm được câu trả lời ở cái clip bột mì mình mới làm nha. Clip này làm khá là tâm huyết đấy, hãy coi đi nha. Giờ thì đến cái bước mà chắc là ai cũng thấy oải nhất là chúng ta sẽ phải đánh bông cái phần lòng trắng trứng này. Khi mà mọi người đánh bông lòng trắng trứng cho đến khi nó bắt đầu nổi bọt thì mọi người mới được cho đường vô nha. Và chúng ta sẽ chia phần đường này ra làm 3 lần để mà không làm sệt cái phần bọt khí này. Sau khi mà cho đường thì chúng ta cứ tiếp tục đánh thôi. Sau tầm khoảng 3 phút đánh thì phần lòng trắng trứng của mình đã bắt đầu đặc hơn và nó bắt đầu tạo chóp rồi. Cơ mà khi mà mình nghiêng cái tô ấy thì phần lòng trắng trứng này nó vẫn còn di chuyển quá là nhiều, thế nên chúng ta sẽ cần phải đánh nó thêm tầm khoảng 30 giây nữa nha.
Và đây là cái chóp mà chúng ta mong muốn, kiểu nó vẫn rụ xuống và khi chúng ta nghiêng thì nó không di chuyển quá nhiều, nó di chuyển một xíu xíu thôi là được nha. Rồi thì chúng ta sẽ cần phải cho 1/3 phần lập trứng này vô cái hỗn hợp ban đầu. Sau đó thì trộn đều để mà cái hỗn hợp này nó lỏng ra và nó nhẹ đi thì chúng ta mới có thể phâu được cái hỗn hợp này tiếp theo. Phâu bánh là kỹ thuật mà chúng ta dùng một cái spatula, sau đó thì chúng ta sẽ gạt từ dưới lên trên. Kỹ thuật này thì sẽ đảm bảo là chúng ta vẫn trộn đều hỗn hợp mà không bị làm vỡ những cái bọt khí mà chúng ta đã đánh rất cực khổ từ nãy giờ. Sau khi mà chúng ta đã trộn xong thì mình sẽ đổ vô cái chảo 22cm của mình. Khi mà đã đổ hết phần bột thì mình sẽ bắt đầu nghiêng cái chảo này để mà phần bột nó có thể dàn ra được khắp cả mặt chảo như thế này. Chúng ta sẽ nướng bánh thôi nào. Cho cái bánh của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cần nướng ở lửa thấp nhất trong vòng từ 25 đến 30 phút. Sau 30 phút thì mình sẽ bắt đầu mở cái nắp nồi ra và sau đó thì dùng một cái tăm đâm vào trong bánh. Nếu cái tăm rút ra mà nó sạch thì như thế là bánh của chúng ta đã chín rồi nhá. Tiếp theo thì mình sẽ lấy cái phần bánh này ra khỏi chảo, nhẹ nhàng tách cái phần giấy nến này ra khỏi lớp bánh để mà cho cái hơi còn sót lại bên trong bánh nó có thể thoát ra được. Sau khi mà chúng ta đã tách cái phần lớp giấy nến thành công thì mình sẽ lật cái mặt bánh còn lại lại và sau đó thì mình cho lên chảo và nướng thêm trong tầm khoảng 5 phút cho đến khi cái mặt bánh của mình nó bắt đầu vàng hơn một chút. Khi mà bánh vẫn còn ấm thì chúng ta sẽ bắt đầu cuộn bánh nha. Bởi vì hôm nay thì chúng ta sẽ làm bánh cuộn, thế nên mọi người hãy để cho cái mặt xấu nó ở lên trên nha. Thì cái phần này nó sẽ tiếp xúc với các phần nhân, còn cái mặt đẹp thì nó sẽ được lộ ra bên ngoài ấy. Việc chúng ta cuộn bánh khi mà nó vẫn còn ấm thì nó sẽ tạo ra những cái nếp ấy, để tí nữa khi mà chúng ta cho phần kem vô thì nó sẽ dễ dàng hơn. Bên cạnh phần sữa gạo thì mình cũng có rang thêm một chút gạo như thế này để mà xay nó ra làm bột, sau đó thì rắc lên trên phần kem ấy thì nhìn nó sẽ rất là đẹp. Sau rồi khi mà mình làm cái này thì mình mới nhận ra là mình đang làm thính á, của cái nêm tai ấy, cái màu vàng vàng mà bọc bên ngoài nêm tai ấy là cái này đấy. Kỳ lạ nhỉ. Mình sẽ xay thêm với một chút đường cho đến khi nó ra được một cái bột mịn như thế này nhá. Cái bánh ngày hôm nay thì sẽ hơi nhiều công đoạn một chút, cơ mà thành phẩm thì sẽ rất là ngon, thế nên rất là xứng đáng nha mọi người. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần cho một chút kem tươi cũng như là cho cái phần kem custard tạo đông lại như lúc nãy. Và sau đó thì chúng ta sẽ đánh bông cái phần kem này cho đến khi nó tạo ra được một cái chóp cứng. Khi mà mọi người đánh bông kem tươi thì để mà tăng nhanh cái quá trình đánh thì mọi người có thể cho cái tô cũng như là cái que đánh vô trong tủ đông thì chúng ta sẽ đánh nhanh hơn rất là nhiều á. Rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cuộn bánh thôi nào. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần phải phết cái phần kem tươi này lên trên mặt bánh. Mọi người hãy phết sao cho nhìn nó bao phủ hết được cả mặt bánh và chỉ chừa lại một chút ở đoạn cuối thôi nha, để mà chúng ta có thể kết nối được hai cái phần này lại với nhau. Bản thân cái bánh này thì nó cũng đã có cái nếp sẵn rồi, thế nên việc cuộn nó thì cũng không quá khó khăn đâu nha. Sau khi mà chúng ta cuộn thì cái mặt bánh nó nhìn nó sẽ như thế này này. Mọi người có thể chỉnh nó một chút cho nhìn nó đẹp hơn. Và cuối cùng thì mình sẽ bọc nó lại bằng một cái giấy nến như thế này. Mọi người nhớ là phải bọc kín nó nha, để mà chúng ta có thể nghỉ nó trong tủ mát mà bánh không bị khô. Và đây là phần bánh của mình sau 3 tiếng nghỉ. Thì lúc này cái phần kem bên trong nó đã đông lại rồi và nó đã tạo ra được cái kết cấu cho bánh. Chúng ta chỉ cần cắt bỏ cái phần bên ngoài là nó sẽ lộ ra một cái bánh xinh xinh bên trong như thế này. Rồi thì mình sẽ bắt đầu dưới cái phần kem custard lên. Bởi vì cái phần kem custard này thì kết cấu nó khá là lỏng ấy, thế nên khi mà chúng ta dưới nó lên như thế này thì nó sẽ rất là đẹp. Cuối cùng là rắc thêm một chút bột gạo rang để mà cho nó có thêm màu sắc cho phần kem. Và tên đây là bánh của chúng ta ngày hôm nay. Cái vị của sữa gạo khi mà được kết hợp với cả kem custard cũng như là có trong một chút bánh ấy thì nó sẽ tạo ra được một cái hương thơm rất là dễ chịu luôn ấy. Bản thân cốt bánh thì sẽ rất là mềm, ẩm cũng như là phần kem tươi thì nó cũng thanh mát đấy. Thế nên cuối cùng thì hương vị của cái bánh này nó sẽ vô cùng hài hòa và nó nhẹ nhàng, nó không có một cái gì đó quá gắt cả, thế nên ai cũng có thể ăn được cái bánh này á. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tít tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này, hãy ấn like, đăng ký cho kênh của mình và bình luận một cái gì cho bên dưới nhá. Chúc mọi người sẽ thành công với món bánh này và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Giờ thì bye bye.